này thì rõ ràng đây không phải là trường hợp đơn giản. Donc ce patient-là, il vient, il y a longtemps qu'il n'a plus été chez le dentiste. Thì bệnh nhân đến khám tôi sau một thời gian đi chui xung quanh các bác sĩ nha khoa. Il est en fait, il travaille dans l'Oreca, il tient un restaurant. Bệnh nhân thì đã được ở đâu? Il tient un restaurant, il est restaurateur. Il est propriétaire d'un restaurant. Thì bệnh nhân này thực sự ông bệnh nhân này là một cái ông mà chủ của một chuỗi nhà hàng. Donc il voit beaucoup de gens. Ông ấy gặp rất là nhiều người khác nhau. Et il voudrait bien une réhabilitation en fait fixe. Và bởi vì cái công việc của ông như vậy thành ra ông muốn có một cái phục hình cố định. Donc vous voyez la situation sur la radio panoramique au départ. Chúng ta nhìn thấy cái phim X-quang của bệnh nhân ban đầu. Vous voyez qu'au niveau mandibulaire, ça va pas trop mal. Chúng ta nhìn thấy hàm dưới không bị đổ tệ. On constate une égression des deux molaires ici. Chúng ta nhìn thấy hai cái răng hàm ở phía cung răng 36, 37 thì nó hơi trồi lên tí. Une molaire ici manquante. Răng 46 thì mất. Et pour le reste, ça va pas mal du tout. Nhưng mà còn lại các răng ở còn lại thì nó không được tốt. Où ça ne va pas, ben on le voit, c'est au niveau du maxillaire. Cái phần nặng nề nhất là hàm trên. Alors quelques photos de la situation clinique. Thì đây là một vài hình ảnh ở trên miệng. Vous voyez déjà toute une série de choses, une asymétrie au niveau des collets. Để chúng ta nhìn thấy ở cái đường biên lợi của các bên thì nó không có cân xứng. Voilà ici le patient la bouche légèrement ouverte. Khi mà bệnh nhân ở chụp ảnh ở trên tư thế há miệng. Voilà ici vue de profil en occlusion et bouche légèrement entrouverte. Chúng ta chụp ở trên cái tư thế miệng mà nhìn nghiêng ở trên tư thế mà miệng hơi há. En vue occlusale au niveau du maxillaire. Chúng ta nhìn ở từ phía mặt nhai. De plus près. Và nhìn gần lại. Vous voyez des dents qui ne vont pas bien du tout. Chúng ta nhìn thấy các răng này là nó không được tốt. Voilà des radios intrabuccales du maxillaire. Chúng ta nhìn đây là cái phim ở trong miệng, mà phim tại chỗ ở trong phim cận chóp. Là on voit bien une réaction apicale. Chúng ta nhìn thấy cái tổn thương ở cận chóp. On voit une grosse carie ici sur les canines. Một cái răng nanh nó bị sâu rất là nặng. On voit aussi une carie assez importante ici au niveau de la latérale. Và răng ở bên đây cũng có một độ sâu lớn. Une canine ici de nouveau relativement abîmée. Răng nanh cũng bị tổn thương nặng. Le sourire du patient. Cái nụ cười của bệnh nhân. C'est un patient qui découvre peu, mais c'est parfois trompeur. Thì bệnh nhân này thì rõ ràng rằng cái nụ cười này nó không được ổn. Parce que ce sont souvent des patients qui au départ sont gênés de sourire parce qu'ils n'aiment pas leur sourire. Và đa phần các bệnh nhân đến với chúng tôi bởi lý do ban đầu là bởi vì cái nụ cười nhìn nó không hợp lý. Donc je vais d'abord vous demander de réfléchir un peu à ce que vous envisageriez comme plan de traitement chez ce patient-là. Tôi muốn các anh chị nhìn trường hợp bệnh nhân như này và theo các anh chị nếu trường hợp bệnh nhân đến với các anh chị như này theo các anh chị là các anh chị suy nghĩ là các anh chị nên làm gì ạ? Je vous rappelle que le patient donc veut de la prothèse fixe. Và tôi nhắc lại là bệnh nhân muốn làm một cái phục hình cố định thì theo các anh chị nên làm gì trên bệnh nhân này ạ? Dans ce cas-ci, pour compléter l'examen, on a réalisé un CBCT. Thì để mà làm nốt cái đánh giá tổng thể cái bệnh nhân này thì tôi tiến hành thêm một cái phim Cobim. Donc voilà, on va voir les résultats du Cobim. Và trên Cobim chúng ta nhìn thấy cái kết quả như này. On voit déjà une grosse réaction apicale ici au niveau de la 13. Chúng ta nhìn thấy một cái phản ứng viêm, một cái nang để trên răng 13. On voit aussi un épaississement de la muqueuse sinusale dans le sinus droit. Chúng ta thấy là cái niêm mạc xoang hàm ở phía bên phải nó dày. Partiel ici au niveau du sinus gauche. Ở cái niêm mạc xoang hàm phía bên phải nó cũng dày ở phía trước. Vous allez voir ici défiler les différentes coupes au niveau du maxillaire. Theo cái chiều cúp, theo cái lát cắt mà cắt dọc, cắt ngang. Donc regardez un petit peu les coupes pour pouvoir vous faire une idée de la situation maxillaire du patient. Để chúng ta đi theo các lát cắt dọc theo chiều trước sau ấy, chúng ta nhìn thấy là cái cấu tạo ở xương trên từng vùng khác nhau. Donc là on arrive sur la première molaire. Đây là vị trí răng số 7 hàm trên răng 17. On a vu une carie dessus. Đánh sâu răng 17.
La zone ici édentée, vous voyez quasiment pas d'os. Đây là cái vùng mà tiếp theo là chúng nhìn ta không nhìn thấy xương. Là, on va arriver dans la région ici de la Đây là cái vùng tiếp theo, vùng première prémolaire et maintenant de la vùng canine. răng cổ nhỏ khúc 1. Donc là, on est en train de basculer du côté gauche. Và đang cắt qua phía khúc 2. Donc là, on arrive au niveau de la première prémolaire, Đến cái deuxième prémolaire, đến cái răng hàm nhỏ et thứ puis un 2. distal. Donc voilà la situation de notre patient au niveau maxillaire. Thì đây là cái tình trạng ở cái răng hàm trên. Au niveau mandibulaire, la coupe du CBCT qui passe à cet endroit-là, ben voilà en fait la coupe. Là se situe le nerf dentaire inférieur. Đây là lát cắt đi qua cái vùng khúc 4 hàm dưới, cái chỗ cắt răng. Chúng ta nhìn thấy cái trên kinh 53 ở bên dưới. Donc sur base de ces images, ben je voudrais bien que vous réfléchissiez de nouveau à ce que vous proposeriez comme plan de traitement à votre patient. Và nếu mà trường hợp bệnh nhân này là bệnh nhân của các anh chị, theo anh chị là chúng ta đưa ra kế hoạch điều trị như nào ạ? Alors je vais vous aider un petit peu, je vais vous faire des propositions et puis dans votre tête, vous allez choisir la proposition qui vous conviendrait le mieux. Có lẽ là tôi cho các chị một vài gợi ý để các anh chị sẽ tự suy nghĩ. Soit vous enlevez les racines qui restent et vous faites un pont total sur les dents naturelles restantes. Giải pháp thứ nhất đấy là chúng ta nhổ mấy cái chất răng nó bị hỏng đi và sau đấy chúng ta làm cái cầu răng trên những răng còn lại. Soit vous enlevez toutes les dents maxillaires et vous mettez des implants et vous faites un bridge sur implant. Hoặc là chúng ta nhổ hết toàn bộ các răng đi và chúng ta cắm implant và làm cái phục hình ở trên cái implant. Soit vous faites une situation mixte, vous gardez certaines dents, vous mettez des implants et vous faites de la prothèse fixe aussi bien sur dents naturelles que sur implant. Hoặc là đi theo một cái phương án khác, đấy là chúng ta sẽ nhổ những cái răng hỏng đi, giữ lại một vài cái răng, đúng không ạ? Chúng ta giữ lại một vài các răng và chúng ta làm cầu trên những cái răng còn lại, đồng thời những chỗ nào không làm cầu được thì chúng ta cắm implant. Như vậy là một cái giải pháp là hỗn hợp giữa cái răng phục hình ở trên cái răng tự nhiên và trên cả implant. Ou alors vous ne choisissez aucune des propositions que je viens de vous faire et vous imaginez encore autre chose. Hoặc là các anh chị đề xuất một phương án điều trị khác, như vậy các anh chị sẽ có 4 cái chọn lựa. Chọn lựa thứ nhất đấy là nhổ toàn bộ chân răng đi và làm cầu trên răng tự nhiên. Cái thứ hai là nhổ toàn bộ đi và cắm implant và làm phục hình implant. Loại thứ ba là giữ được lại những cái răng nào thì giữ và cắm thêm implant. Và loại thứ tư là mình sẽ đưa ra một phương án điều trị nào khác. Như vậy mình chọn lựa một cái nào trong 4 cái này ạ? Qui choisit la proposition tout enlever en haut et de mettre des implants et un bridge sur implant? Ai đưa ra cái đề xuất là nhổ toàn bộ các răng đi và cắm implant vào, thay bằng implant hết, nhổ tất cả các răng đi và cắm implant ạ? Vous levez la main. Giơ tay là phương án thứ nhất ạ. Có ai định theo phương án này không ạ? Il n'y en a qu'un seul. Đây là phương án thứ hai. Không, thế đây là bác đang đề xuất, bác coi là phương án đầu tiên. Ai là đề xuất nhổ hết toàn bộ răng đi và cắm implant hết ạ? No. Personne. Personne. Qu'est-ce qui enlève les racines qui restent et qui fait un bridge complet sur les dents naturelles? Ai đề xuất là phương án là nhổ hết tất cả chân răng đi, còn lại các răng nào mà yên lành ở trên miệng ấy sẽ làm một cái cầu nối từ bên này qua bên kia, cầu xuyên dục miệng. Ai làm phương án này ạ? Phương án 3 Personne non là plus. hợp lý nhất. Qu'est-ce qui garde certaines dents et qui vient mettre des implants? Ai đề xuất phương án là nhổ một vài cái răng đi và cắm vừa làm cầu trên răng tự nhiên vừa cắm implant ạ? Cái này Là, il y en a plus. D'accord. Eh ben, c'est bien parce que c'est la solution que j'ai choisie. Rất là tốt, bởi vì đây là cái phương án mà tôi sẽ chọn lựa. Alors, pour remplacer la dent numéro 16, qui met un implant? Donc on a deux solutions. Soit on met un implant, soit on fait un bridge. Thì như vậy, nếu mà để mà xử lý cái vị trí cầu ở giữa cái răng số 17 và răng 15 ở đây,
Réfléchissez. Răng mùa 7 và răng mùa 5 đây thì ai là chọn lựa giữa hai cái phương án. Phương án thứ nhất là làm một cái cầu cổ điển nối hai cái răng này lại, đúng không ạ? Donc ça veut dire que Và một phương án thứ hai đấy là cắm implant vào cái chỗ giữa cái chỗ thổng thiếu đấy và ở trên đấy làm một cái nâng xoang ạ. Có hai phương án. donc c'est soit un implant avec de l'aérogé, soit c'est tailler les dents. Thì như vậy ở cái phương án ở đây là có cả hai phương án, hoặc là chúng ta cắm implant và nâng xoang, và phương án thứ hai là chúng ta mài bớt răng đi và để làm cầu. Qui choisit de faire un sinus et de mettre un implant pour remplacer la sève? Có ai là muốn là đưa ra cái giải pháp là cắm implant nâng xoang và thay cho cái vị trí răng 16 bị mất thì giơ tay ạ? Quelques-uns. Donc ça veut dire que l'autre majorité préférerait tailler les dents et faire un bridge. Thì như vậy có lẽ là những người còn lại là thích làm mắc cầu, phải không ạ? Ce qui peut se comprendre, parce que c'est quand même un traumatisme d'aller ouvrir un sinus, de mettre un os déprotéinisé dans le sinus et d'attendre que ça régénère. Même sous hypnose, à choisir, je réfléchirais. Thì rõ ràng là cái phương án mà chúng ta sẽ mở cái cửa sổ xoang hàm, chúng ta ghép xương và sau đấy cắm implant, đó không ạ? Như vậy đấy là một cái phẫu thuật rất là nặng nề, mặc dù chúng ta đã có bác sĩ John Knoxen là đã giúp chúng ta làm thôi miên rồi đấy, đó không ạ? Nhưng mà cái thủ thuật này vẫn là nặng nề. Qui pense que ce patient-là a perdu de la DVO? Theo anh thì những người nào ngồi đây nghĩ rằng là bệnh nhân này đã mất tầm cảm rồi ạ, thì giơ tay ạ. La majorité pense qu'elle a perdu de la DVO. Eh ben, détrompez-vous, il y a beaucoup de chances pour qu'il n'ait pas perdu de DVO, ce patient-là. Nhưng mà tôi bảo với các anh chị rằng có nhiều các bằng chứng cho thấy là bệnh nhân này hoàn toàn không có mất cái tầm cảm tí nào. Il n'a pas perdu de la DVO parce qu'il y a des dents qui maintiennent la DVO. Bởi vì sao tôi nói điều đấy? Bởi vì các răng hàm đây nó vẫn còn và nó vẫn còn chạm khớp, có nghĩa là các răng hàm nó vẫn còn duy trì cái tầm cảm cho bệnh nhân này. Il y en a deux du côté droit. Chúng ta có hai cái răng ở phía bên phải. Et du côté gauche, il y a de nouveau des dents qui soutiennent l'occlusion. Chúng ta phía bên trái cũng có một răng. Donc ce patient-là, c'est une classe 2 avec un deep bite, mais il n'a pas perdu de DVO. Bệnh nhân này là một bệnh nhân class 2, khớp cắn sâu nhưng mà cái tầm cảm vẫn được bảo tồn, không bị mất. Par contre, la question qu'on peut se poser, c'est de savoir est-ce qu'il ne faudrait pas augmenter un petit peu la DVO pour pouvoir reconstruire le patient. Một câu hỏi đặt ra là liệu trên bệnh nhân này người nào đề xuất là nên tăng cái tầm cắn lên một tí để mà có thể tái lập lại một khớp cắn nó tốt hơn? Ai đề xuất là tăng thêm một tí ạ? Donc c'est pas du tout la même chose. C'est un patient qui n'a pas perdu de DVO, et chez qui, à première vue, il serait intéressant d'augmenter un petit peu la DVO pour pouvoir le reconstruire correctement. Thì đây chúng ta lưu ý là hai vấn đề hoàn toàn khác nhau. Vấn đề là một trường hợp bệnh nhân mất cái tầm cắn mà chúng ta phải tái lập lại tầm cắn. Còn đây trường hợp bệnh nhân này mặc dù tầm cắn là như bình thường nhưng mà mình đề xuất là tăng thêm tầm cắn một tí để có thể tái lập lại một cái phục hình cho nó đẹp. Alors, si on augmente la DVO chez un patient qui n'en a pas perdu, est-ce que l'on peut le faire sans problème? Thì đối với những cái trường hợp mà chúng ta có thể tăng thêm tầm cắn, tăng tầm cắn thêm chúng ta có thể làm được, mặc dù trước đấy bệnh nhân không có mất tầm cắn. Ici, vous avez une revue de littérature qui s'intéresse justement à la question de savoir si on peut augmenter un petit peu la DVO quand on en a besoin. Thì nếu chúng ta xem lại y văn, xem lên thử là liệu rằng chúng ta có thể tăng thêm tầm cắn một ít khi mà chúng ta cần hay là không. Alors, il faut savoir qu'à la base, je ne suis pas un partisan d'augmenter la DVO chez un patient chez qui elle est bonne. Chúng ta không nói là những cái trường hợp mà cái khớp cắn nó sai mà mình tăng thêm tầm cắn, là những trường hợp khớp cắn trước đấy đã tốt rồi nhưng mà người ta vẫn tăng thêm tầm cắn. Et dans certains cas, on ne sait pas faire autrement. Và mình có thể trong một số trường hợp khác thì chúng ta phải làm hơi khác. Et cette revue de littérature, elle met en évidence qu'on peut se permettre d'augmenter la DVO en moyenne jusqu'à un maximum de 5 mm au pointeau sans avoir de problème. Và trong các nghiên cứu mà ở trên lâm sàng, trong các nghiên cứu
Về mặt y văn người ta thấy rằng chúng ta phải tăng thêm tầm cắn tối đa thêm 5 mm nữa và không gây ra một vấn đề gì trên bệnh nhân cả. Mais il faut absolument tester ça avant de faire quelque chose de définitif dans la bouche du patient. Tuy nhiên chúng ta chỉ yêu cầu một điều rằng trước khi mà chúng ta tăng tầm cắn lên thì chúng ta cần phải test trước cái đã, phải không ạ? Để xem là liệu rằng tầm cắn này cũng phù hợp cho bệnh nhân hay là không trước khi chúng ta lắp cái phục hình sau cùng. Donc chez notre patient, on va voir de quelle manière on peut tester une augmentation de DVO. Thì tôi sẽ chỉ cho anh thầy các chị thấy là cách làm như nào để chúng ta sẽ thử là liệu rằng cái việc tầm cắn tăng thêm chừng đấy là có gây ra vấn đề gì cho bệnh nhân hay là không. Alors qu'est-ce que je vais d'abord proposer comme traitement au patient? Thì tôi sẽ đề xuất đầu tiên cái điều trị như nào cho bệnh nhân ạ. Chez ce patient, on va extraire les racines, les 4 racines ici restantes chez lui. Thì đầu tiên hết tôi sẽ nhổ 4 cái chân răng này đi. Mais on va également, on ne va pas conserver les 3 incisives. Nhưng mà chúng ta cũng không bảo tồn 3 cái răng cửa luôn. La raison, c'est d'abord la malposition des incisives à ce niveau-là. Lý do là bởi vì các răng cửa này nó không ở cái vị trí tốt, không phải là vị trí đẹp. Alors on pourrait très bien envisager de l'orthodontie comme Bertrand nous l'a présenté, mais le patient ne le souhaitait pas. Chúng tôi cũng đề xuất bệnh nhân là để giải quyết vấn đề các răng cửa này cho nó đều, cho nó đẹp ấy, thì tôi đề xuất là chỉnh nha giống như là bác sĩ Bertrand ngày hôm qua đã trình bày. Et pour rendre la situation esthétique ici, on aurait dû combiner de l'orthodontie, de la chirurgie mucogingivale et de la prothèse fixe sur ces 3 dents. Thì để mà làm cho 3 răng này được đẹp thì tôi đã đề xuất bệnh nhân là kết hợp giữa chỉnh nha và phẫu thuật xương và cái phẫu thuật lợi để tạo ra một cái đường viền lợi giống như là cái hình thể 3 răng này ở vị trí đẹp. Donc on a fait le choix d'un traitement plus rapide et moins lourd pour le patient. Thì như vậy đấy là một cái điều trị nó cũng không phải là quá kéo dài và nó cũng tương đối nhẹ nhàng với bệnh nhân. Donc ici on propose d'enlever les racines plus les 3 incisives. Nhưng mà vì bệnh nhân là không có chấp nhận, thành ra cuối cùng là phải nhổ 4 cái chân răng đồng thời 3 cái răng cửa. On conserve la deuxième prémolaire ainsi que la molaire et la prémolaire dans le cadran 1. Và như vậy thì để còn lại 2 cái răng cối nhỏ giữ lại và cái răng 1/7. On va placer 4 implants dans la région antérieure. Tôi đã tiến hành cắm 4 kim len ở trong vùng trước. Réaliser un bridge transvissé sur ces 4 implants. Sau đấy làm một cái phục hình mà bắt vít. On va réaliser un bridge dans le cadran 1. Làm tiếp cái cầu ở trên cái răng 1/5 vào răng 1/7. Et puisqu'on augmente la DVO, on va mettre un overlay sur la 24. Và sau đấy và để tăng cái tầm cắn lên một tí thì tôi cũng phải làm chụp ở trên răng 25, 24. Et ici, dans un premier temps, pour des raisons financières, le patient n'a pas voulu réhabiliter la partie postérieure du cadran 2. Nhưng mà bệnh nhân làm đến ngang ấy thì hết tiền, thành ra chưa có đủ tiền để làm tiếp để hơn công thai. Le patient est donc bien conscient que l'égression de ces dents inférieures ne sera pas compensée à partir du moment où on ne met pas de dents supérieures. Và bệnh nhân chấp nhận rằng nếu mà chưa cắm cái implant ở cái vùng cung 2 thì sau đấy thì cái khả năng, cái nguy cơ là cái răng 36 và 37 nó tiếp tục trồi lên cao nữa. Au niveau mandibulaire, on va placer un implant et placer une couronne. Ở vị trí răng 46 thì sẽ cắm một cái implant và sẽ lắp một phục hình bên trên. Alors il faut savoir que un patient peut très bien fonctionner avec une arcade réduite, comme ce sera le cas dans le cadran 2. Thì như vậy thì bệnh nhân sẽ chấp nhận là phải ăn ở trên một cái phục hình, ở trên một cái hàm răng mà thiếu mất một phần của cung 2. Le seul problème que ça peut poser dans ce cas-ci, c'est la problématique que les dents inférieures ne sont pas bloquées dans leur régression. Chỉ có một điều chúng ta lưu ý đây là nếu mà chúng ta làm phục hình như vậy thì cái nguy cơ các răng 36, 37 trong quá trình mà nó mọc trồi lên nó đừng làm một cái tạo ra một cái cản trở cắn. Donc ici, on va réaliser des modèles. Thì bắt đầu bằng việc là chúng ta sẽ lấy dấu và nghiên cứu ở trên dấu răng, trên cái giá khớp cho bệnh nhân. Et on va les mettre en articulate. Chúng ta lên giá khớp. Alors je vous rappelle qu'on va augmenter légèrement la DVO chez ce patient.
Tôi đã nói các anh chị là chúng ta sẽ tăng nhẹ cái tầm thẳng của bệnh nhân một tí. Donc la question est de savoir comment on va enregistrer la position de la mandibule par rapport au maxillaire. Câu hỏi đặt ra là chúng ta ghi dấu như nào cái tương quan ở hàm dưới so với hàm trên ở đây. Donc à partir du moment où on augmente la DVO, on perd donc les contacts dentaires. Thì khi mà chúng ta tăng tầm thẳng lên thì chúng ta sẽ mất cái tiếp điểm giữa các răng. Et donc on va enregistrer ici une position de relation centrée pour la mandibule. Thì như vậy khi mà chúng ta vào giá khớp thì chúng ta phải vào giá khớp ở tư thế tương quan trung tâm. Et donc la question qu'on posait hier, c'est comment trouver cette relation centrée. Một câu hỏi mà ngày hôm qua các anh chị đã đặt ra là làm cách nào để chúng ta biết được rằng chúng ta tìm được cái tư thế tương quan trung tâm. Alors vous n'êtes pas tous des grands hypnothérapeutes comme Jean, donc je vais vous montrer une autre technique. Thì các anh chị có lẽ là không phải là một cái nhà chuyên gia giống như là bác sĩ Song chuyên về coi như là làm thôi miên để sau đấy để đưa cho cái hàm dưới về vị trí tương quan trung tâm ngay lập tức. Donc ici je vais vous proposer d'utiliser la butée antérieure. Bởi vì chúng ta không biết thôi miên thôi, chúng ta làm kiểu khác đi, đấy là chúng ta cho bệnh nhân đeo một tấm chặn răng cửa. Donc le principe c'est de réaliser une butée qui va provoquer une désocclusion postérieure. Thì khi bệnh nhân mang một cái tấm chặn răng cửa này thì nó sẽ làm cho con nhả khớp cho toàn bộ các răng trên trung hàm. En établissant un contact uniquement médian avec les incisives inférieures. Thì như vậy khi cái tấm chặn này nó sẽ tạo ra một cái điểm chạm khớp ở phía gần của cái vùng răng cửa. En créant cela, ça va automatiquement au bout de quelques minutes Thì chỉ cần trong vòng khoảng vài phút sau thôi thì chúng ta sẽ thấy rằng nó điều gì xảy ra. provoquer un relâchement des muscles masticateurs. Điều xảy ra đấy là sau vài phút ấy, thì toàn bộ hệ thống cơ nhai nó sẽ được thư giãn. Et déprogrammer le système nerveux central. Và bên cạnh đấy thì nó sẽ làm mất cái chu trình phản xạ của cái hệ thống cơ. Alors comment est-ce qu'on fait cette petite butée en pratique? Làm như cách thực hiện làm cái tấm chặn răng cửa như nào ở trên lâm sàng ạ? On a donc les deux modèles les deux répliques de la bouche du patient, supérieure, inférieure. Thì khi chúng ta lấy dấu hai lần cái màu hàm. Et donc ici, on va tout simplement vaseliner la région antérieure du modèle supérieur. Thì để làm tấm chặn răng cửa thì việc đầu tiên hết là chúng ta bôi vaseline lên trên vùng răng cửa ở vị trí của cái màu hàm chúng ta để dùng là để làm cái tấm chặn răng cửa. Et puis on va tout simplement préparer un petit peu de résine autopolymérisante. Sau đấy sử dụng sau đấy trộn nhựa tự cứng. Et on va venir en fait créer ici notre butée antérieure en estampant cette résine sur les incisives supérieures. Và sau đấy chúng ta đắp cái nhựa tự cứng lên vùng răng cửa trên và nó nằm ở ngang mức làm sao đấy để nó chạm khớp với các răng cửa hàm dưới. Ở vị trí nó sẽ chạm khớp với răng cửa hàm dưới. Donc il ne faut pas la faire trop épaisse. Không nên làm quá dày. Il faut en faire en sorte qu'elle ne s'appuie pas sur la gencive, donc on va la recouper. Và cái tấm chặn răng cửa này chỉ ôm ở trên mặt răng thôi mà đừng chui sâu xuống lợi. Il faut faire attention quand la résine durcit par moment d'enlever la butée et la remettre sur le modèle. Thì để đảm bảo là cái việc mà tháo ra lắp vào để việc mà làm cái mảng này cái tấm chặn răng cửa này được dễ thì chúng ta trong cái quá trình mà cái nhựa tự cứng đông ấy thì chúng ta tháo ra giật vào liên tục để cho nhựa tự cứng nó có thể tháo lắp được dễ dàng ở trên cái miệng bệnh nhân. Donc logiquement, ça suffit largement de s'appuyer sur les deux incisives centrales. Thì chúng ta chỉ cần cái tấm chặn răng cửa này chỉ cần ôm trên hai răng cửa giữa thôi. Si les dents sont peu rétenties, vous pouvez vous étendre sur les incisives latérales. Nếu trong trường hợp các răng cửa này nó bị lung lay thì như vậy chúng ta sẽ làm cái tấm chặn răng cửa này rộng ra thành 4 răng chứ không phải là 2 răng nữa. Donc voilà à quoi ressemble notre butée antérieure. Và đây là sau khi cái tấm chặn răng cửa làm xong. Donc qui va tenir en bouche par friction sur les dents. Thì cái tấm chặn răng cửa này sẽ giữ trên các răng cửa hàm trên nhờ vào cái độ ma sát của cái tấm chặn răng cửa với hai răng cửa hàm trên. Et donc on va la régler en bouche. Và sau đấy lắp cái tấm chặn răng cửa trên miệng và bắt đầu mài chỉnh khớp cắn.
La première chose qu'il faut, c'est avoir un léger désengrainement postérieur. Donc il faut qu'il n'y ait aucune dent qui touche en postérieur. Yêu cầu của cái màng chặn răng cửa sau khi lắp ở trên miệng xong đấy là nó không có một điểm chạm nào ở trên vùng răng sau, cái răng sau nó phải hơi hở khớp nhẹ. Le désengrainement doit être faible, donc de l'ordre de plus ou moins 2-3 mm, mais pas plus. Thì cái độ hở khớp ở cái vùng răng phía sau nó chỉ trong vòng 2-3 mm thôi, chứ đừng quá, đừng tạo ra độ hở khớp lớn. Donc on voit ici le désengrainement que l'on peut obtenir. Thì đây là độ hở khớp mà chúng ta mong muốn đạt được ở trên một cái hàm răng bệnh nhân bình thường. La deuxième chose qu'on va faire, c'est faire en sorte de n'avoir qu'un seul point de contact le plus médian possible sur cette butée. Và điều lưu ý ở đây khi chúng ta mài điểm chạm khớp làm như nào đấy để chúng ta chỉ tạo ra một điểm chạm khớp ở về phía gần của các răng cửa mà thôi. Vous voyez, pour revenir à ce que je vous ai dit hier, comme on voit très bien les facettes d'usure chez ce patient-ci, et de voir comment imaginer comment il fonctionne. Như ngày hôm qua tôi nói về phần khớp cắn, thì khi các anh chị nhìn thấy các cặp ngón ở trên răng bệnh nhân như thế này, thì mình hiểu được rằng cái vận động hàm của bệnh nhân như thế nào để nó tạo ra những mặt ngón này. Donc il faut un contact qui soit le plus médian possible, et donc un seul point de contact en palatin, donc de la butée antérieure. Và đây chúng ta chỉ tạo ra một cái điểm chạm khớp với cái cắm chặn răng cửa ở về vị trí phía gần của hai răng cửa hàm dưới. Alors on va voir en vidéo comment ça fonctionne. Và các chị nhìn cái video, cái cách làm việc, cái cách vận động là như nào. Si je veux bien venir. Voilà, on va placer la butée antérieure et on va régler les contacts. Vous voyez que là, pour le moment, le désengrainement est beaucoup trop grand. Chúng ta nhìn thấy là sau khi lắp xong nhìn thấy cái độ hở giữa hai hàm nó quá lớn, đúng không ạ? À mon avis, mon ordinateur est fatigué. Donc là, on va régler donc le contact sur la butée. Thì mới ban đầu chúng ta thấy là cái hở khớp nó rất là nhiều. Thì bước tiếp theo đấy là chúng ta sử dụng cái cắn, chúng ta xác định điểm chạm khớp để chúng ta hạ dần thấp xuống. On va diminuer l'épaisseur de la résine et s'arranger pour que le contact soit le plus médian possible. Thì như vậy khi chúng ta sẽ mài hạ thấp bớt cái phần nhựa được cứng đi để giúp cho cái hai hàm cắn khớp và cắn gần lại với nhau hơn, đồng thời cái điểm chạm khớp nó sẽ về phía gần của răng cửa hàm dưới. Donc là, on voit qu'on règle donc les contacts. Chúng ta thấy rằng cái cách để mà chỉnh khớp, chỉnh cái điểm chạm khớp. Vous voyez que pour le moment, le contact n'est pas tout à fait médian, il est un peu déporté sur la gauche. Chúng ta thấy điểm tiếp xúc ban đầu là hơi lệch về bên trái. Chúng ta tháo ra và mài bớt đi. Et que le désengrainement, pour le moment, il est trop important, donc il faut le diminuer. Và cái điểm chạm nó quá rộng.
Donc là, le désengrainement, il commence à devenir bien. Và sau đấy thì mài bớt đi, càng mài bớt đi thì nó sẽ càng gần về phía đường giữa, và cái thứ hai là cái tầm cẳng nó càng giảm đi. Vous voyez que le contact commence à se déplacer vers le centre. Và điểm tiếp xúc dần dần mình mài chỉnh thì điểm tiếp xúc dần dần về đường ở về phần đường giữa. Mais il faut le réduire à un seul point sur la face palatine de la butée. Voilà, comment voilà. Nhưng mà khi mà chạm khớp ấy, chúng ta lưu ý mài cho điểm chạm khớp chỉ còn lại một điểm thôi, không phải là một diện đâu. Une fois qu'on a ça, on va laisser le patient tranquille pendant 3-4 minutes. Sau khi chúng ta chỉ tạo ra một điểm chạm xong rồi thì cho bệnh nhân nằm trong vòng khoảng vài ba phút. Il peut bouger dans tous les sens, en fait il n'aura jamais de contact dentaire et ça va provoquer un relâchement musculaire. Và vì điểm chạm có một cái điểm chạm thôi, thành ra cái việc mà vận động của hàm rất là dễ dàng theo tất cả các hướng. Donc il est très joli comme ça. Những cái tập chạm răng cửa nó rất là nhỏ này thôi. Donc là on a vraiment un relâchement de la mandibule. Và như vậy để mà làm cho cái cạnh đấy để hỗ trợ cho cái cơ nó lỏng bớt thì chúng ta làm này. Et donc on va pouvoir enregistrer la position ici mandibulaire en laissant la butée et en utilisant donc une cire Moico. Và để mà ghi dấu cái tương quan trung tâm thì như vậy mình giữ nguyên cái tấm chắn răng cửa, và sau đấy chúng ta cho một cái nhựa vào, một cái nhựa cứng, xin lỗi, cái sắt là loại sắt cứng vào và cho cản lại. Donc là, le patient est complètement relâché et on va pouvoir enregistrer cette position de relation centrée grâce à la butée. Và như vậy đợi vài ba phút để cho cái cơ hoàn toàn nó mềm đi và cho bệnh nhân cắn chặt lại. Như vậy mình đã ghi dấu được cái tương quan trung tâm. Et donc une fois qu'on a donc obtenu cette cire, on va pouvoir mettre nos modèles en articulateur. Và sau khi mà đợi cái sắt mà cắn đấy nó đông khô đi, đông cứng đi thì cái đấy chúng ta lấy ra và vào giả khớp và chúng ta có được cái tư thế tương quan trung tâm. Bien. Ouais. Je vous montre deux autres cas cliniques où on a utilisé la butée antérieure. Tôi sẽ cho các anh chị thấy hai trường hợp khác cũng sử dụng cái tấm chắn răng cửa để lấy lại cái tương quan trung tâm. Donc vous voyez un patient qui est bruxeur. Thì một trường hợp bệnh nhân khác, đây là một trường hợp bệnh nhân có cái thói quen nghiến răng. Chez qui il faut trouver aussi la relation centrée. Và đối với trường hợp bệnh nhân này thì tôi cũng muốn tìm lại cái tư thế tương quan trung tâm. C'est un patient ici qui a complètement perdu la DVO. Bệnh nhân mất hoàn toàn cái tâm cắn. Donc c'est souvent des patients chez qui il est difficile de trouver la relation centrée et avec la butée c'est très facile. Thì đối với mất cái tâm cắn như này thì để mà tìm được cái tầm cản đúng cho bệnh nhân nó không đơn giản. Nhưng mà với cái kỹ thuật mà ghi dấu cắn ở tương quan trung tâm thì cái việc điều trị này nó rất là đơn giản. Thì việc mà thiết lập lại cái tương quan cắn nó rất là đơn giản. C'est un patient chez qui on va faire une grosse réhabilitation orale, chez qui on va aussi placer des implants. Thì trường hợp bệnh nhân này tôi cũng đặt 3 cái implant et faire des collages en fait sur les autres dents. Thì cũng lấy dấu ở trên các vùng răng còn lại. Et donc ici, il nous faut enregistrer les rapports entre les deux mâchoires. Và sau khi cắm implant xong thì nhiệm vụ tiếp theo là phải lấy dấu tương quan giữa hai hàm. Donc même principe, ici on va faire la butée. Cũng nguyên tắc tương tự, chúng ta làm một cái tấm chắn răng cửa. Ici on va la faire sur plus de dents parce qu'elles sont très peu rétentives. Ở trên trường hợp này chúng ta phải làm cái tấm chắn răng cửa nó dài hơn, bởi vì các răng nó còn lại nó ngắn quá, nó không giữ được cái tấm chắn răng cửa. Et donc de nouveau même principe, on vient mettre la butée avec un contact uniquement central. Thì như vậy thì tiếp theo nguyên lý tương tự như cái này, chúng ta tái tạo lại cái điểm chạm khớp chỉ một điểm ở chính giữa. Dans un cas comme ça, on a perdu de la DVO, on peut éventuellement en même temps avec la butée augmenter la DVO chez le patient. Và trường hợp bệnh nhân này, bệnh nhân bị mất cái tầm cắn, thành ra chúng ta có thể sử dụng luôn cái tấm chắn răng cửa để thử tái lập lại cái tầm cắn cho bệnh nhân. Et une fois qu'on a obtenu le relâchement musculaire, eh bien on va enregistrer les rapports entre les deux mâchoires. Sau khi mà chúng ta đạt được một cái sự giãn ở trên các hệ thống cơ nhai thì cái đấy chúng ta sẽ ghi dấu hai hàm.
Et qu'ici je mets de vis de cicatrisation autres pour venir m'appuyer avec la cire dessus. Ở bên này là đây là cái implant và tôi đã lắp cái tụ liên lợi ở bên trên, và cái tụ liên lợi này cũng tham gia vào cái việc mà lấy sắc cắm. Et donc les deux modèles vont pouvoir être mis en articulateur grâce à cette cire et grâce à la butée. Và sau đấy thì truyền cái dấu cắm ở tương quan trung tâm lên cái giá khớp nhờ vào cái sắc cắm. Autre cas clinique, on a utilisé la butée antérieure. Một trường hợp khác cũng tương tự, tôi cũng sử dụng cái tấm chặn răng cửa ở đây để ghi dấu tương quan trung tâm. Un patient chez qui on a extrait les zones d'appui. Trường hợp bệnh nhân này chúng tôi đã phải nhổ những cái răng mà nó tham gia vào cái những tầng cắm. Patient chez qui on va utiliser la butée antérieure pour de nouveau retrouver une bonne position mandibulaire. Và trường hợp này tôi phải sử dụng cái tấm chặn răng cửa để tái lập lại tư thế tương quan trung tâm để tái lập lại một cái tầng cảm ứng. Donc même principe, un contact le plus sagittal médian possible. Cũng tương tự như vậy, tạo ra cái điểm chạm khớp, điểm chạm ở của tấm chặn răng cửa càng ở phía gần chính giữa càng tốt. Voilà la butée antérieure. Đây là tấm chặn răng cửa. La butée en place. Lắp cái mồm. Et de nouveau ici, on va enregistrer les rapports. Ici, on peut utiliser un bourrelet de cire, comme on voit là, de nouveau avec la butée pour enregistrer la relation centrée. Và như vậy chúng ta sử dụng hai gối sát ở cái vùng răng hai bên để chúng ta có thể ghi dấu được cái khớp cắn tương quan tâm. Et donc, on va pouvoir mettre en articulateur nos modèles en relation centrée. Và đây là chúng ta vào cái mẫu hào tư thế tương quan trung tâm. On va passer ici dans un premier temps, c'est un patient chez qui il manque d'évidence, on va passer par du provisoire. Và như tôi đã nói thì khi mà chúng ta làm răng ở trên bệnh nhân ấy, thì chúng ta phải test thử cái tầm cắm bệnh nhân bằng cách làm cái răng tạm. Donc au moment du placement des provisoires et du réglage de l'occlusion, on va réutiliser la butée pour relâcher le patient. Và trong cái quá trình mà bệnh nhân đeo cái răng tạm này thì tôi vẫn giữ cho bệnh nhân đeo cái mặt phẳng cắm, cái tấm chặn răng cửa để giúp tạo ra cái giãn cơ. Et donc ici, on reconstruit le patient en position de relation centrée. On a reconstruit une intercuspidation maxillaire. Và dựa trên tư thế tương quan trung tâm để tôi tái lập lại cái tư thể lồng mũi tối đa. Après ça, une fois qu'on a validé les bridges provisoires, on peut réaliser les bridges définitifs. Và một khi bệnh nhân thử đeo trên cái hàm phục hình tạm thời mà thấy tốt rồi thì đấy tôi bắt đầu phải chuyển qua làm cái phục hình cuối cùng. Et donc on va placer les bridges définitifs. Chúng ta sẽ gắn cái phục hình cuối cùng ở trên miệng bệnh nhân. Donc ça c'est en 2005. Đây là vào thời điểm năm 2005. Donc là on est en 2016. Đến 11 năm sau, năm 2016. Donc un traitement qui est en bouche depuis 11 ans. Thì như vậy chúng ta thấy một khoảng cách 11 năm. Donc avec une position mandibulaire qui a été donnée grâce à la butée. Thì cái tư thế của cái hàm dưới được xác lập nhờ vào cái tấm chặn răng cửa. Et qui donne donc beaucoup de confort au patient. Và tạo ra một cái khớp cắn thoải mái cho bệnh nhân. On voit que c'est un patient bruxeur. Chúng ta nhìn thấy đây là khớp cắn của một bệnh nhân mà có cái tật nghiến răng. Comme je vous l'ai dit tout à l'heure, le risque majeur chez ces patients c'est du chipping. Như tôi nói với các bạn là cái trước giờ giải lao đấy là cái nguy cơ lớn đối với những bệnh nhân mà nghiến răng, đấy là có nguy cơ bị vỡ bị vỡ xứ trên phục hình. Mais ça on a pu réparer, mais c'est quelque chose qui fonctionne très bien dans la bouche du patient. Vous voyez, en 11 ans on a quelque chose de très stable. Thì chúng ta phải sửa một tí trên những phần xứ nó vỡ, nhưng mà chúng ta nhìn thấy ở trên phim sau 11 năm chúng ta thấy rằng cái xương nó rất là ổn định. Si on revient à notre cas clinique, nếu chúng ta quay trở lại cái trường hợp lâm sàng đầu tiên của chúng ta, donc comment est-ce qu'on va tester une augmentation DVO chez ce patient? Làm sao chúng ta có thể là test thử cái việc mà tăng cái tầng cắm này là bao nhiêu? Je vous rappelle que pour des raisons prothétiques ici, on décide d'augmenter un petit peu la DVO.
Thì trường hợp này thì tôi nói với các anh chị là tôi muốn tăng thêm tầm cắn một tí để giúp cho cái việc làm phục hình được đẹp. La solution la plus classique, bien entendu, c'est une gouttière occlusale. Và cách đơn giản nhất và lâu nay chúng ta hay sử dụng đấy là chúng ta làm cho bệnh nhân đeo một cái màng cắn. Alors, quand vous mettez une gouttière comme ça, d'habitude, en 15 jours, vous avez l'information quant à savoir si le patient supporte l'augmentation des VO. Nếu mà bệnh nhân mà cho đeo cái hàm này liên tục, nó đeo cả khi ăn nhai trong vòng khoảng 2 tuần, thì như sau 15 ngày thì chúng ta sẽ có được cái thông tin là liệu rằng cái tầm cắn như này có phù hợp với bệnh nhân hay là không. Le problème, c'est que très souvent, les patients ne portent pas leur gouttière. Nhưng mà vấn đề với chúng ta là nếu chúng ta làm cái màng cắn như này thì đôi khi bệnh nhân không chịu đeo. Et donc, il faut essayer de trouver des moyens pour qu'ils aient envie de la porter. Chúng ta phải tìm ra một cái cách nào đấy để làm cho bệnh nhân muốn phải bắt buộc, gần như là mong muốn phải đeo cái hàm này. Notre patient ici, il avait une demande esthétique. Donc, s'il y a moyen d'améliorer son esthétique avec la gouttière, il aura envie de la porter. Thì một cách mà để cho bệnh nhân phải đeo là gì? Đấy là bệnh nhân này để vì lý do về thẩm mỹ. Thì như vậy nếu chúng ta làm một cái mảng nào đấy mà có tính chất thẩm mỹ thì chắc chắn là bệnh nhân sẽ muốn đeo cái hàm đấy. Donc ici, on a légèrement augmenté la DVO chez le patient. Ở trên cái giá khớp chúng ta thấy rằng đây là cái vị trí mà đây là cái tầm cắn mà chúng ta sẽ tăng thêm cho bệnh nhân. Je vous rappelle que chez le patient, on ne va pas garder les incisives. Trường hợp này tôi đã nói với các anh chị là chúng ta sẽ không giữ 4 cái cửa này lại. Et donc pour lui donner l'envie de porter sa gouttière, để làm cho bệnh nhân thích đeo cái hàm đấy, on va recouper les dents sur le plat. Thì tôi cắt cái răng ở trên cái thành cao. Et on va faire une gouttière avec des facettes en composite qui remplacent les dents. Và tôi làm cái máng với cái mặt nó là bằng cái máng cũng tương tự như vậy, nhưng cái mặt của nó ấy, thì lại bằng composite để giống với cái răng. Donc c'est une gouttière mais qui est améliorée. Và như vậy thì cái cũng là một cái máng cắn nhưng mà nó về mặt thẩm mỹ nó được cải thiện. Donc c'est le même principe qu'une gouttière occlusale, sauf qu'ici on a mis du blanc à certains endroits pour que ce soit plus esthétique. Như vậy thì chúng ta thấy rằng rõ ràng cái máng này nó nhìn nó giống như là cái hàm răng tự nhiên hơn. Et donc en bouche, j'ai recoupé les incisives du patient. Ở trên miệng bệnh nhân ấy, thì khi cho đeo máng thì việc đầu tiên hết tôi cắt 3 cái răng cửa này đi. Et j'ai placé la gouttière. Và sau đấy cho bệnh nhân đeo cái máng. Et là, le patient, il est très content. Et donc sa gouttière, il va la porter. Donc je vais pouvoir vraiment tester mon augmentation de DVO. Và rõ ràng là nhìn khi bệnh nhân đeo cái máng này, nhìn cái hàm răng có vẻ đẹp hơn và như vậy bệnh nhân lại muốn đeo cái máng này. Et donc on teste ça pendant 15 jours. Và bệnh nhân khi mà muốn đeo thì như vậy tôi cho bệnh nhân đeo trong vòng khoảng 15 ngày. Et donc si après 15 jours c'est bon, on sait qu'on peut travailler à cette DVO-là. Và sau 15 ngày nếu bệnh nhân cảm giác ăn nhai thế này hoàn toàn thoải mái thì như vậy chúng ta biết được rằng là tầm cắn chúng ta nâng đến như thế này là đủ và chúng ta có thể tái lập lại cái hàm giả trên cái tầm cắn như này. Après ça, puisqu'on a décidé de mettre des implants, on l'a vu, on va faire notre étude préimplantaire. Thì nhờ vào làm cái máng cắn như này thì bước tiếp theo đấy là chúng ta sẽ đánh giá về mặt thẩm mỹ, chúng ta thử về mặt thẩm mỹ trước khi cắm implant. Donc on va valider un essayage esthétique. Chúng ta sẽ thử về mặt thẩm mỹ với cái hàm răng. Donc ici sont des dents en acier. Thì đây là cái giống như tôi nói cái phần ngày hôm qua, đấy là việc đầu tiên hết là chúng ta sẽ cho làm một cái răng nhựa mà lên ở trên sáp cắn và chúng ta thử ở đây miệng bệnh nhân. Et donc une fois que c'est validé, on va transformer ça en guide chirurgical. Và khi chúng ta thử cái răng mà trên sáp rồi ấy, răng tạm trên sáp rồi mà mình thấy về mặt thẩm mỹ chấp nhận được thì khi đấy chúng ta bắt đầu mới chuyển cái răng này qua thành cái mảng hướng dẫn phẫu thuật. On va extraire les incisives et les racines. Chúng ta tôi đã tiến hành nhổ 3 răng cửa cùng với 4 cái chân răng. Et on va placer nos 4 implants ici en position centrale et au niveau des premières prémolaires. Tôi cắm 2 cái răng cửa, cắm implant cho 2 cái răng cửa giữa và 2 cái implant cho cái răng số 4. On va réaliser une empreinte sur les implants. Sau đấy để dấu. Et puis, comme on l'a vu hier, je vais utiliser le guide
chirurgicale pour faire mon enregistrement intermaxillaire. Thì sau cả implant xong rồi thì tôi sử dụng cái mảng hướng dẫn phẫu thuật để làm cái phương tiện để vào giả khớp. Donc voilà le guide chirurgical qu'on va connecter donc à des tubes provisoires en titane. Và sau đấy thì tôi gắn cái mảng hướng dẫn phẫu thuật vào cái transfer coping để sử dụng nó làm cái bộ phận để chuyển tiếp cái qua cái giả khớp. La gouttière a bien entendu été faite avec la légère augmentation DVO. Và chúng ta nhìn thấy ở đây là cái mảng hướng dẫn phẫu thuật làm với ở tư thế mà nó tăng thêm tầm cảm thêm một tí nữa. Une fois qu'on a solidarisé, on va juste compléter avec un petit peu de silicone d'occlusion. Thì sau khi mà chúng ta gắn cái mảng hướng dẫn phẫu thuật vào hai cái transfer coping rồi thì khi đấy chúng ta bắt đầu mới cho sử dụng cái silicone để cho bệnh nhân cẩn thận lại. Et on va envoyer notre enregistrement intermaxillaire et l'empreinte au laboratoire. Và với cái sáp cắn, với cái silicone này sẽ giúp cho ghi dấu chính xác cái tương quan giữa hai hàm và tôi gửi cái này qua xưởng. Et le laboratoire va nous réaliser le bridge provisoire pour faire de la mise en charge immédiate. Sau khi vào giả khớp xong thì xưởng người ta sẽ làm cho tôi cái hàm răng tạm như này. Donc voilà le bridge provisoire. Đây là cái răng tạm. Et dans le même temps, je vous rappelle que puisqu'on a augmenté la DVO chez le patient, il faut aussi que dans le cadran 1, on fasse un bridge provisoire sur la prémolaire et la molaire. Bởi vì bệnh nhân này chúng ta tăng thêm tầm cắn, thành lưu ý với các anh chị là sau khi chúng ta nâng tầm cắn ở cái vùng 4 implant chúng ta cắm xong thì đồng thời với ấy chúng ta cũng phải làm luôn một cái răng tạm, một cái cầu tạm ở trên cái giữa răng 1.5 và răng 1.7. Donc dans la même séance, on va placer le bridge provisoire sur les implants et sur les dents naturelles. Thì như vậy sau khi cắm implant xong thì chúng ta sẽ lắp luôn cái răng tạm ở trên 4 implant phía trước và đồng thời cái cầu phía khung mổ. Sur la prémolaire dans le cadran 2, dans un premier temps, on va mettre du composite. Còn cái răng 4 ở răng 24 ở răng 24, răng 25 ở phía bên trái thì sau khi lắp răng tạm xong thì tôi dùng composite để tôi đắp cho mặt nhai nó cao lên. Donc voilà le bridge provisoire mis en place juste après la chirurgie. Đây là cái phục hình tạm. Donc voilà en vue de profil et le bridge sur les dents naturelles. Chúng ta nhìn thấy cái cầu ở phía đằng sau, cầu tạm ở phía đằng sau. Voilà une semaine après le placement du bridge. Một tuần sau khi mà lắp cầu tạm. Vous voyez qu'on a une gencive qui cicatrise déjà très très bien. Chúng ta nhìn thấy cái đường viền lợi đã lành thương rất là tốt rồi. Pour ça, il faut que le laboratoire soit vraiment très attentif à la forme du bridge et la manière dont il le crée. Và dựa vào cái đường viền lợi mới được lành thương đấy thì xưởng người ta sẽ làm cho chúng ta một cái phục hình cuối cùng. Donc voilà en vue de profil. Và đây là chúng ta nhìn ở cái phía mặt thẳng và sau và hai bên. Donc voilà avant et puis après. Hình cái hàm răng trước và sau khi vào làm phục hình. Donc là on est une semaine après le placement des implants. Đây là cái hình ảnh một tuần sau khi cắm implant. Donc le contrôle radiologique. Chúng ta nhìn thấy trên phim X-quang. On voit le composite sur la prémolaire. Chúng ta nhìn thấy cái composite đắp thêm trên răng 25. On devine qu'on a taillé les deux dents ici. Chúng ta nhìn thấy cái răng 100 và 17 đã được mài. Il nous restera encore à gérer la mandibule. Vấn đề tiếp theo là chúng ta phải giải quyết nốt cái ở hàm dưới. Une fois que l'ostéointégration a été obtenue, thì một khi mà cái tích hợp xương đạt được rồi, on va réaliser les restaurations définitives. Thì khi đấy chúng ta bắt đầu mới lắp cái hàm cuối cùng, cái là hàm cố định sau cùng. Donc là, on va faire une empreinte des implants plus des dents taillées. Vào cái thời điểm lấy dấu này thì chúng ta sẽ lấy dấu cả cái implant và đồng thời lấy dấu luôn cả cái hai cái cùi răng được mài. Voilà l'empreinte obtenue. Đây là cái dấu mà tôi lấy được. Dans un premier temps, je vais laisser la prémolaire ici avec le composite parce que c'est elle qui va maintenir la DVO pendant tout le traitement.
Và trong cái giai đoạn này thì tôi vẫn giữ nguyên cái composite mà đắp thêm ở trên răng 2 năm, bởi vì cái composite trên răng 2 năm này sẽ giúp cho chúng ta xác định cái tầm cắn của bệnh nhân. Et donc je vais faire le bridge définitif sur les implants et sur les dents naturelles en gardant le composite. Và tôi làm cho mình lắp cái răng vĩnh viễn cho ở 4 implant răng cửa và cái cầu ở cầu răng 1 năm và răng 1 năm và răng 17. Nhưng mà riêng cái răng 2 năm ấy thì vẫn giữ nguyên cái răng với composite mà chưa đụng chạm, De manière à être certain de ne pas perdre la DVO. để chúng ta đảm bảo rằng cái tầm cắn bệnh nhân vẫn còn giữ nguyên như cái mà ta mong đợi. Et je ferai l'overlay sur cette dent-là seulement quand j'aurai mis les restaurations définitives sur les implants et les dents. Tôi chỉ làm chụp trên cái răng 2 năm lại khi mà cái phục hình cuối cùng ở trên các răng ở hàm trên đấy nó đã được hoàn thành và tốt và đã lắp trên miệng và được sử dụng tốt. Regardez ici comment on a pu vraiment symétriser, je dirais, beaucoup mieux le contour gingival que ce qu'il y avait au départ. Và nếu chúng ta nhìn thấy cái đường viền lợi ở đây, chúng ta thấy đường viền lợi ở trên các răng nó tuyệt đối là rất là cân xứng nhau nếu mà so sánh với cái tình trạng mà răng của ban đầu. Donc on fait l'empreinte définitive, Tôi lấy dấu, on obtient notre modèle de travail. chúng ta có cái mẫu hàm. Et la première question est de savoir, le laboratoire va nous demander si le modèle est bien valide, s'il est bien la réplique exacte de ce qu'il y a en bouche. Thì một câu hỏi đặt ra là khi chúng ta lấy dấu xong ấy thì xưởng người ta luôn luôn đặt cho chúng ta câu hỏi rằng liệu rằng chúng ta lấy dấu như vậy đã chuẩn hay là chưa, liệu rằng cái dấu chúng ta lấy ra nó có đúng chính xác giống như là cái ở cái miệng bệnh nhân hay là không. Une première manière de faire, c'est le laboratoire qui fait une clé pour venir visser sur les implants. Idéalement, il faut que cette clé soit en plâtre. Điều đầu tiên hết thì xưởng người ta sẽ làm cho mình một cái khóa để mà vặn trên cái implant, đó không ạ? Vặn implant như này. Comme ça, si lorsqu'on visse cette clé en plâtre sur les implants, si elle casse, ça met en évidence que le modèle n'est pas la réplique exacte de ce qu'il y a en bouche. Nếu mà khi mà chúng ta sử dụng clay này, chúng ta nhìn thấy đây là cái nhựa cứng người ta khóa, người ta vặn các transfer coping lại với nhau và sau đấy cái phần mẫu thạch cao này thì nó được đổ ở trên cái thạch cao, phải không ạ? Các phần mà dấu của implant được đổ trên mẫu thạch cao. Nếu chúng ta vặn cái khóa này vào ở trên cái mẫu thạch cao, nếu mà cái thạch cao nó bị vỡ thì có nghĩa là chúng ta đã sao không đúng như ở trên miệng. Alors, personnellement, moi je ne travaille pas comme ça. Tuy nhiên về mặt nguyên lý thì như vậy, nhưng mà để làm như vậy thì nó ở trên thực tế nó hơi khó. Je vais tester le modèle avec le bridge provisoire. Thường rằng thì tôi sẽ thử sân độ chính xác dựa vào cái răng tạm. Donc, sur le modèle, je vais enlever la fausse gencive. Thì ở trên cái mẫu hàm sau khi lấy dấu xong thì tôi lấy bỏ cái phần mà lợi giả. Je dévisse le bridge provisoire qui est en bouche. Sau đấy thì tôi tháo cái hàm tạm ở trên miệng bệnh nhân ra. Et je vais venir le visser sur un implant sur le modèle. Sau đấy thì tôi vặn chặt vào một cái implant ở trên mẫu hàm. Et avec mes loupes, je vais regarder si c'est parfaitement adapté sur les implants. Và sau đấy tôi sử dụng cái kính lúp, tôi đeo kính lúp để tôi soi xem thử là liệu rằng các implant còn lại nó có khớp tốt cái phục hình tạm này lên hay là không. Si c'est parfaitement adapté sur le modèle, ça veut dire que notre modèle est bon. Nếu mà khi mà tôi vặn cái phục hình tạm này trên một cái implant mà các implant ở vị trí khác nó cũng khít rất là tốt thì chứng tỏ rằng cái việc lấy dấu của tôi là chính xác. Alors vous voyez qu'ici on a un beau profil d'émergence de notre prothèse par rapport à la gencive. Chúng ta nhìn ở đây trên cái hàm tạm ấy, chúng ta thấy rằng có một cái đường viền lợi rất là đẹp, phải không ạ? Et donc comment est-ce qu'on va pouvoir conserver ce profil d'émergence sur le bridge définitif, faire la même chose? Làm sao đấy để chúng ta có thể chuyển được cái đường viền lợi như thế này vào xưởng để khi chúng ta làm cái răng vĩnh viễn xong nó có được cái đường viền lợi tương tự như này. Dès qu'on enlève le bridge provisoire, la gencive a tendance à se refermer au-dessus de l'implant. Chúng ta đều biết rằng khi chúng ta tháo cái răng tạm ra thì có xu hướng là phần lợi nó sẽ co lại một tí.
Donc ce qu'il faut faire en fait, c'est visser le bridge provisoire sur votre modèle en ayant enlevé la fausse gencive. Thì cách để mà tái tạo đường viền lợi là như thế nào? Đấy là sau khi mà đổ mẫu thạch cao cái dấu implant ra xong thì chúng ta lấy cái phần lợi giả ra khỏi cái dấu thạch cao và chúng ta vặn cái răng tạm vào. Et vous allez injecter du silicone fluide tout autour du bridge et en dessous. Và sau đấy thì tôi bơm cái silicone lỏng xung quanh cái phục hình tạm này. Comme ça, vous allez vraiment enregistrer la forme du bridge provisoire pour que le labo puisse faire la même chose sur le bridge définitif. Và khi chúng ta đổ nhựa này thì đổ silicone nó sẽ bám theo cái phần bên dưới của cái phục hình tạm, đúng không ạ? Và nếu khi chúng ta tháo phục hình tạm ra thì chúng ta sẽ có dấu của phục hình tạm và xưởng người ta sẽ phải làm cho chúng ta cái phục hình cuối cùng nó phải có hình thể các răng ở cái vùng cổ răng nó tương tự như phục hình tạm. Donc vous voyez ici, on a enregistré les profils d'émergence au niveau des implants et au niveau des éléments intermédiaires. Và như vậy thì chúng ta nhìn thấy đây là khi chúng ta gửi cái dấu này qua xưởng thì rõ ràng rằng xưởng người ta đã có cái dấu của cái phục hình tạm ở bên trên, đúng không ạ? Cả trên cái phục hình trên implant và cả trên các nhịp cầu. Et donc le laboratoire va vraiment pouvoir refaire la même chose. Và như vậy thì với cái mẫu như này thì xưởng người ta có thể làm tương tự như chúng ta. Alors ici, je vais commander l'armature du bridge auprès du laboratoire. Và sau đấy thì khi mà xưởng người ta bắt đầu người ta làm cho chúng ta cái phần sườn của cái phục hình. Et comme on l'a vu hier, cette armature va être conçue et fabriquée de manière assistée par ordinateur, par CFAO. Như tôi nói với anh chị là tất cả những trường hợp bệnh nhân của tôi khi mà làm cái phần sườn của cái cầu cái implant đều được làm bằng cái công nghệ PET scan. Donc voilà l'armature qu'on va obtenir, qui va être obtenue donc par fraisage. Thì cái sườn này được thực hiện bằng cái công nghệ cắt PET scan. Voilà donc une armature en zircone ici. Thì sau cùng thì tôi sẽ nhận được một cái sườn bằng zirconia như này. Donc une armature transvissée. Với những cái sườn này với những cái lỗ khoét vít. Alors on aurait pu aussi envisager de faire l'armature en deux morceaux, en la séparant au niveau de la ligne médiane, c'était aussi une possibilité. Hoặc là chúng ta có thể nối liên một khối, hoặc là chúng ta có thể là thành hai cái cầu khác nhau, hai cái cầu nó tách nhau ở đường giữa. Et donc sur cette armature, le laboratoire va venir mettre la céramique. Và trên cái khung này, trên cái sườn này thì xưởng người ta sẽ đắp sứ. Donc il réalise la céramisation d'armature. Và chúng ta nhìn đây là cái sườn chuẩn bị sẵn. Donc voilà le bridge terminé. Và cái cầu răng đã được hoàn thành. Donc dans le même temps, il réalise également le bridge définitif dans le cadran 1. Bên cạnh ấy thì cái nhịp cầu ở phía răng 1517 cũng đã được hoàn thành. Et donc on va pouvoir placer ces différents éléments en bouche. Sau đấy là lắp cả hai cái cầu này ở trên miệng bệnh nhân. Toujours en réglant tout parfaitement grâce au fait qu'on a aussi conservé donc la prémolaire dans le cadran 2 qui nous donne la DVO. Và lưu ý rằng tôi nhắc lại là luôn luôn giữ nguyên cái răng 2 năm, đừng có chỉnh sửa gì cho đến khi mà cái cầu này đã lắp xong để đảm bảo bảo tồn được cái tầm cảm bệnh nhân. Donc voilà le bridge placé en bouche. Đây là cái hàm cuối cùng, hàm cố định cuối cùng được lắp trên mồm. Donc voilà des photos avec des images en vue latérale. Cái phim, cái ảnh ở trên mồm với chúng ta nhìn thấy ở hai phía, ở phía bên và phía trước. On voit qu'à ce moment-là, on a toujours conservé le composite, donc qui nous permet d'être certain qu'on n'a pas modifié la DVO. Chúng ta nhìn thấy cái răng 2 năm đây vẫn giữ nguyên cùng với cái composite. Et ce composite va être remplacé maintenant par un overlay. Và sau khi mà đã hoàn thành cái cố định xong rồi thì cái đấy chúng ta bắt đầu mới thay thế cái răng composite để đi. Donc reste à réaliser le traitement inférieur. Thì bây giờ phần tiếp theo đấy là chúng ta sẽ xử lý cái hàm dưới. Mais l'essentiel est fait, donc on a un patient qui est très satisfait. Vấn đề quan trọng là chúng ta đã thường hoàn thành xong cái hàm trên với kết quả tốt. Donc ici vous avez le contrôle radiologique. Chúng ta thấy đây là hình ảnh X-quang cái implant. Donc la situation au départ chez ce patient. Cái tình trạng răng ban đầu. Et puis après traitement.
và hình ảnh sau khi điều trị. Donc un patient qui est vraiment très satisfait du résultat. Và bệnh nhân thì rất là hài lòng về kết quả. De nouveau, on a vu que c'était un patient qui présentait des parafonctions. Và bên cạnh đấy chúng ta nhìn thấy là những bệnh nhân này có những bệnh nhân mà có cái tình trạng mà sai lệch khớp gọi là sai vận động hàm mà nó không đúng. Donc vous devez protéger ces restaurations prothétiques. Thì đối với những trường hợp mà bệnh nhân có những cái tật mà những tật mà tật chức năng, đúng không ạ? Thì như vậy chúng ta cần phải bảo vệ cái khớp cắn. Et donc là, on va faire une gouttière tout à fait classique. Thì như vậy chúng ta sẽ cho bệnh nhân đeo thêm một cái máng bảo vệ. On va la réaliser au niveau de l'arcade supérieure dans ce cas-ci. Thì trong trường hợp như này thì thường là tôi cho bệnh nhân đeo thêm cái máng hai. N'oubliez pas qu'à tous les rendez-vous de contrôle, il faut vraiment que vous vérifiez l'occlusion chez ce patient. Và lưu ý một điều, sau khi lắp cái cục hình cuối cùng xong với các implant thì chúng ta đều phải luôn luôn yêu cầu bệnh nhân quay lại tái khám và kiểm tra khớp cắn. Alors qu'est-ce qu'on peut dire en conclusion sur ce cas? Như vậy tóm lại trên trường hợp này chúng ta cần phải lưu ý như những cái gì? Vous avez vu qu'il y avait plusieurs options de traitement. Chúng ta nhìn thấy trên trường hợp bệnh nhân này chúng ta có nhiều các phương án điều trị khác nhau. Ici on a fait le choix d'être conservateur pour certaines dents. Thì trường hợp này chúng ta đi theo cái khuynh hướng là chúng ta bảo tồn một vài các răng. Et que de nouveau la réussite du traitement est liée à une excellente planification du traitement. Và với một phương án điều trị đúng như vậy thì chúng ta đã đạt được một kết quả sau cùng nó rất là hoàn hảo. Et vous avez vu que de nouveau l'occlusion est un élément extrêmement important. Và bên cạnh đấy cái vấn đề là kiểm soát khớp cắn có vai trò cực kỳ quan trọng đối với những trường hợp như này. Aujourd'hui on a parlé d'EVO et de positionnement mandibulaire. Và tôi đã nói đến cái việc mà làm như thế nào đấy để xác định tương quan hai hàm và cái xác định tầm cắn. Et quand vous travaillez comme ça avec une butée antérieure, vous arrivez vraiment à pouvoir positionner la mandibule dans une position relâchée. Và để đạt được cái tương quan, ghi dấu tương quan hai hàm nên chúng ta đòi hỏi phải làm cái tấm chắn răng cửa để có thể ghi dấu khớp cắn đúng ở tư thế tương quan trung tâm. Donc une bonne planification et une bonne gestion de l'occlusion permettent de faire un traitement de qualité. Nếu mà chúng ta có một cái kế hoạch điều trị đúng cũng như là một cách ghi dấu khớp cắn đúng thì như vậy chúng ta sẽ có được kết quả điều trị tốt. Et à nouveau, je vous remercie pour votre attention. Xin cảm ơn sự lắng nghe của các anh chị. Si vous avez des questions. Par contre, on peut peut-être rallumer dans la salle. Có ai thể làm tối hơn một tí nữa không? Đủ nói chung là mọi người bật điện lên, là có ai có câu hỏi gì không ạ? Xin mời các bác sĩ có câu hỏi, mời em. Dạ thầy cho em hỏi là cái trường hợp mà còn lại cái răng cối nhỏ mà thầy nói rằng là nó giữ lại được cái tầm cắn như ban đầu, thì em có một nghi ngờ là có khi nào cái răng cối đó nó bị lún xuống trong cái quá trình những cái răng kia nó bị mòn, vì là bệnh nhân có thời gian ngắn quá. Thứ hai nữa là cái miếng tầm cắn đó, em có thấy một cái cần lưu ý là khi mà mài cái mặt sau của cái tầm cắn đó thì nó cần phải có cái mặt phẳng tiếp xúc nó song song với mặt phẳng của cái gót răng hàm trên, bởi vì nhiều người sẽ làm sai là khi mà mình làm nó không song song thì là cái tương quan cắn của bệnh nhân sẽ bị sai. Thế thì em muốn hỏi là khi mà làm như vậy thì là cái sai lệch đó thì cho phép thì như thế nào, và nếu mà sai lệch thì chuyện gì sẽ xảy ra? Không hiểu ý em hỏi câu hỏi là có nghĩa là cái câu hỏi thứ nhất mà em làm tấm chắn răng cửa này phải không ạ? Cái răng cửa hàm dưới như này. Dạ vâng. Thì em sợ là một số trường hợp cái răng cửa hàm dưới nó không đi song song với. Không ạ. Một số trường hợp là cái nhựa tự cứng ấy, mình đắp ấy là nó không có cái diện song song với lại cái gót của hàm trên. Không song song, không quan trọng cái gót hàm trên đâu. Không quan trọng. Chỉ cần tạo ra điểm chạm với răng cửa. Il se tracasse de la mandibule qui recule. Non, il a question sur les 25, lorsque tu gardes les 25,
pour regarder des vidéos. Oui. Il faut des questions si on regarde que le 25 pour regarder les vidéos au cours de l'anglais des provisoires, au cours de l'anglais de provisoire, peut-être le malade monter sur les 25, peut-être le 25 par Non, la 25 n'est pas là pour donner la position de la mandibule. D'accord? Quand je vais faire, une fois que j'ai validé mes bridges provisoires, quand je vais faire l'enregistrement intermaxillaire, je vais d'abord garder, par exemple, le bridge devant, je vais seulement enlever le bridge dans le cadran 1, je vais faire un premier mordu, je vais garder le mordu, je vais enlever le bridge devant, je vais faire un mordu, d'accord? Donc la 25, elle n'est pas là pour donner la position mandibulaire, elle est juste là pour vérifier que je ne modifie pas la DVO. Thì cái câu hỏi đặt ra là nếu mà mình giữ lại một cái răng số 5 đấy, bây giờ là mình nhân cắn lên cái răng số 5 này nó lún đi thì nó làm thay đổi cái tầm cắn hay là không, đúng không ạ? Thì bác bảo là cái răng số 5 đấy giữ lại ấy, không phải là để nó giữ cái tầm cắn, mà vấn đề nó là cái mốc để quy chiếu cái tầm cắn. Và khi khi tôi thử trên mồm bệnh nhân ấy, không phải là tôi tháo hết toàn bộ cái cầu tạm trên bộ implant và cả cái cầu trên răng 13, 15 và 17 ra cùng một lần, mà khi thử khớp cắn ấy thì tôi sẽ tháo từng phần một. Nếu tôi tháo cầu ở bốn răng cửa, bốn implant răng cửa trước thì tôi giữ lại cái cầu phía đằng sau để tôi vẫn giữ cái tầm cắn, và sau đấy khi mà kiểm tra cái cầu phía sau ấy thì tôi lại lắp cái cầu bốn răng cửa vào và tôi kiểm tra, đúng không ạ? Thì như vậy thì luôn luôn có cái điểm chạm khớp để nó giữ cho tầm cắn nó không thay đổi. Còn cái răng số 5 đấy là giúp cho chúng ta làm cái điểm quy chiếu để đảm bảo cái tầm cắn nó không thay đổi. Thì cái này bác này nói vào hypno đi, không ạ? Hypno. Một cái câu hỏi đặt ra là nếu mà trong trường hợp bệnh nhân mất hết răng cửa làm sao để xác định liên quan trung tâm? Il a une question. Lorsque les malades n'y a plus de dents, comment on peut trouver des relations à santé? De nouveau, soit tu travailles avec, comme on l'a dit, la relaxation. Okay, je veux dire, les patients, Jean nous a parlé le matin, il faut de nouveau les détendre. Maintenant, sur des bourrelets de cire, on peut aussi, si on le veut, s'arranger pour créer une butée antérieure. C'est plus compliqué, parce que c'est moins stable, mais c'est possible. Thì đối với những trường hợp mà cái răng cửa ấy mà nó rút hết rồi, đúng không ạ? Không còn cái răng cửa hàm trên nữa, không còn cái răng cửa nữa để giúp cho mình tái lập lại cái tương quan, để giúp cho mình để gắn cái tấm chắn răng cửa để giúp tìm ra tương quan trung tâm ấy, thì như vậy mình sẽ có hai chọn lựa. Hoặc là chúng ta đến gặp bác sĩ Jean Larsen, bác sĩ Jean Larsen sẽ đưa ra một loạt các biện pháp để giúp làm thư giãn cơ, đúng không ạ? Hoặc là bằng thuốc, hoặc là thôi miên gì đấy, đúng không ạ? Còn phương án thứ hai đấy là chúng ta có thể chỉ dùng cái sáp mà sáp cứng ấy, đúng không ạ? Cái sáp cứng để chúng ta làm cái gối sáp, và chúng ta dựa vào sáp cứng đấy để chúng ta tái tạo lại cái việc mà thủ hiện răng cửa. Cái cách làm đấy thì nó không, cái việc mà sử dụng cái sáp cứng mà để lắp cho cái hàm mất răng toàn bộ ấy thì nó khó, nó không ổn định, nhưng mà chúng ta vẫn có thể đạt được, chúng ta vẫn có thể làm được. Mời các bác sĩ, có ai có câu hỏi gì không ạ? Nói cái trường hợp mà nâng xoang hàm ấy, thì cái độ dày của cái niêm mạc thì ông khuyến cáo ở trong độ dày niêm mạc mình can thiệp lấy bỏ, và trường hợp nào thì vẫn nâng được. Il y a des questions lorsqu'on fait des sinus lifting. Lorsqu'on regarde sur les sénayeurs membrane, quelle l'épaisseur de membrane sinusienne nous permettent faire des augmentations sinusiennes. La membrane n'a rien à voir. Il faut que tu aies un sinus qui soit sain. Tu peux avoir une muqueuse qui soit épaissie. À la limite, ça facilite même et ça évite le déchirement. Mais le problème n'est pas lié à l'épaisseur de la muqueuse. C'est de faire une fenêtre, de récliner cette muqueuse de manière à créer un volume qui va être occupé par un... Parce qu'il y a quelques
ici on propose qu'avec des cas, avec l'épaisseur de membrane sinusien dépasse 5 0,2 mm. Dans ce cas, peut-être il y a des problèmes avec les sinus. Mais quoi le problème? Peut-être il y a des inflammations dans les sinus. Dans ce cas, il ne faut pas réaliser l'augmentation sinusienne. Parce qu'il y a des gens, pour dire ça, c'est pour ça il la demande l'épaisseur de membrane sinusienne. L'épaisseur, c'est combien? À ma connaissance, l'épaisseur de la muqueuse n'a strictement rien à voir dans le processus de régénération osseuse. La membrane est juste la barrière entre le sinus, qui est une cavité vide, et la nouvelle cavité que tu crées, où tu viens mettre un os déprotéinisé, dans lequel il va y avoir une régénération osseuse naturelle. Mais l'épaisseur de la muqueuse n'a rien à voir. Maintenant, il faut que tu travailles dans un sinus qui soit sain. Si le sinus est complètement oblitéré parce qu'il y a une hyperinflammation ou une infection, c'est naturellement pas une indication pour faire de la logée sous-sinusale. Mais l'épaisseur n'a rien à voir dans le processus. Câu hỏi đặt ra là đối với những trường hợp mà cái màng xoang nó dày ấy, thì liệu rằng nó dày bao nhiêu thì mình không nên làm cái thủ thuật mà nâng xoang. Thì câu trả lời của bác là cái quan trọng, cái chiều dày của xoang nó không quan trọng, vấn đề chiều dày của niêm mạc xoang không quan trọng, vấn đề là cái niêm mạc xoang nó phải là trong cái trạng thái nó không bị viêm nhiễm, nó hoàn toàn khỏe mạnh, thì cái đấy mình mới tiến hành nâng xoang được. Đúng rồi, chứ còn nếu mà cái niêm mạc xoang nó mà ở trong cái trạng thái mà ở trong cái xoang nó đang trạng thái viêm thì mình chỉ không làm gì được, mình đợi. Dày mình rất khó nâng. Thực ra nếu mà mình gặp các bác khác hay các bác là khuyên là nếu mà dày hơn 0,2 vòng dày hơn vòng quanh bình thường nó là 0,5 cho đến 0,8 mm. Nếu mà dày hơn 2 mm người ta khuyên là không nên làm. Theo các bác khác ấy, các bác này thì bác nói chung như vậy thì cũng khó. Vì nếu dày quá có thể nội soi như lấy. Không, bình thường nếu nó dày thì có nghĩa là viêm, nó dày. Bình thường nó không viêm như này. Mời các bác có ai có xin ai có câu hỏi không ạ? Dày quá, nâng lại xem xuống. Dạ cho em hỏi là câu hỏi thứ nhất là trong cái trường hợp mà này thì là có cái phương pháp để là dùng thuốc lá hoặc là cung vô thích ạ. Thì liệu cung vô tích? Dạ vâng, cung vô thích ạ. Nếu như mà trong trường hợp là mất toàn bộ hai hàm chẳng hạn, thì mình sẽ làm cái gối sáp, xong rồi mình sẽ có một cái dụng cụ là cung vô thích ạ. Xong đấy thì cho bệnh nhân chuyển động tất cả các phía, xong nó sẽ in ra trên phía sáp và có cái dấu mũi tên như thế này, tức là cái biên độ giới hạn tối đa của tất cả các cái vận động theo 3 chiều ạ. Thì như anh hỏi xem là bác ấy có dùng cái gỗ thích để không. Còn trong cái trường hợp ví dụ như là còn răng chẳng hạn, thì mình sẽ làm cái thước lá thì liệu là có chính xác hay không ạ? Đấy là câu hỏi thứ nhất ạ. Câu hỏi thứ hai để là trong những cái trường hợp mà mình cần phải làm màng nhai ạ, thì cái màng nhai đấy có phải ở trong trạng thái tương quan tâm hay không? Và những cái tiêu chuẩn để làm màng nhai là như thế nào ạ? Dạ, dài đúng không ạ? Dans le cas des malades il y a encore des dents. Au lieu de faire un chip là comme tu as présenté, il y a quelqu'un qui présente en méthode, d'autres méthodes, ça veut dire on utilise de couleurs, comment on dit ça? Crayon? Không bảo phải là crayon à quoi? Un stylo? Non. Ah, la baisse-langue. Oui, comme la baisse-langue, mais c'est très peu épais. Oui. Et on s'appelle on s'appelle comment? La baisse-langue. Comme le baisse-langue. Dans ce cas, est-ce que c'est correct avec le baisse-langue au lieu du chip? C'est compliqué parce que soit c'est le dentiste qui doit tenir la baisse-langue, soit c'est le patient. Comme tu l'as vu, moi, l'avantage du gig, c'est que ça te permet notamment de faire un enregistrement intermaxillaire avec une cire, avec le gig en place. T'imagines si tu dois tenir la baisse-langue et venir faire ton mordu, c'est pas possible. Que tu l'utilises pour relâcher la mandibule, oui, pourquoi pas, mais de nouveau, tu contrôles moins bien les choses. Thì mình về mặt nguyên tắc này chúng ta dùng thước lá thì cũng được. Thước lá nó sẽ giúp cho cái việc mà làm cho cái xương hàm dưới
nó được thư giãn thì chúng ta phải dùng thuốc lá, nhưng mà nếu mà để mà sử dụng cái thuốc lá để ghi dấu tương quan tâm thì chúng ta thấy là sẽ khó hơn rất là nhiều, thay vì chúng ta sử dụng cái xích gọi là cái tấm chặn răng cửa, đúng không ạ? Thì tấm chặn răng cửa ở đây chúng ta thấy là ngoài cái việc mà để nó giúp cho thư giãn cơ, nó còn giúp cho cái việc mà chúng ta ghi dấu cái tương quan tâm một cách chính xác. Au cas que les malades n'y a plus dedans, dans ce cas on doit faire des gouttières ainsi comme tu as dit. Tu vas faire des cires sur la bouche et après on a dit que on a utilisé les méthodes, c'est-à-dire on va enregistrer le beau truc de l'occlusion au mouvement. Et après selon les gothiques que on désignait par des mouvements de la mandibule, on peut trouver des relations. Oui, c'est une autre méthode. Tu penses que c'est avec ces méthodes ça fonctionne très bien aussi. Nos étudiants, quand ils arrivent en clinique pour la première fois, leur premier cas de prothèse, pour enregistrer la relation centrée chez des édentés complets, ils utilisent le GIP, donc les plaques d'argotique. C'est précis. Oui, c'est précis. Thì cái câu hỏi thứ hai, nếu mà chúng ta sử dụng cái cung vô thích với cái sử dụng cái bối sát để chúng ta ghi dấu tương quan tâm đối với những trường hợp bệnh nhân mất răng toàn hàm ấy, chúng ta có thể thực hiện được và nó cũng cho cái kết quả chính xác, chúng ta có thể thực hiện được cái kỹ thuật đấy. Donc c'est ça en fait, c'est d'utiliser des plaques d'argotique chez les dentés complets. Đây là bác miêu tả cái cách mà để mà xác định cái cung vô tích với trong những trường hợp mà mất răng toàn hàm mà mình muốn ghi dấu cái tương quan trung tâm. Ai tắt hộ cái đèn phía sau ạ? Donc voilà, c'est d'utiliser des plaques comme ça. Thì để mà những trường hợp mất răng toàn hàm để xác định tương quan trung tâm thì chúng ta sử dụng cái phương tiện như này. Là c'est au laboratoire, donc ce sont des modèles. C'est la même chose en bouche. Thì chúng ta sẽ lên hai cái gối sát này ở trên miệng bệnh nhân. Et donc on vient dessiner en fait sur la plaque inférieure l'arc gothique et la relation centrée se trouve au sommet en fait de l'arc. Và chúng ta ở trên chúng ta sử dụng hai cái hàm chúng ta trượt lên nhau và cái điểm tương quan trung tâm chúng ta sẽ xác định được ở trên cái sơ đồ khi chúng ta vẽ như này. Et après en fait on solidarise une fois qu'on a positionné les modèles dans la bonne position. Thì sau khi mà xác định cái cung vô tích xong rồi ấy, thì chúng ta sẽ cố định hai hàm ở cái vị trí tương quan trung tâm mà chúng ta ghi dấu được. Donc ça c'est une autre manière en fait d'enregistrer la relation centrée chez un édenté complet. Thì đây là một cách để mà ghi dấu tương quan trung tâm ở trên những trường hợp mà bệnh nhân mất răng toàn hàm. Có phải em hỏi cái này không em? Thì bác cũng có cái đoạn video mà quay ở trên miệng, nhưng mà ở trên hàm, ở trên giá khớp nó cũng làm ở đây nó tương tự như làm trên miệng vậy. Vâng ạ, còn một question. Câu hỏi thứ ba của hai của em là nói về cái cách làm cái giá, làm cái mảng nhai như nào phải không nhỉ? Với cả để đảm bảo như nào nhỉ? Lorsque tu fabriques des gouttières Busan, dans ce cas, lorsque tu fabriques en position relation centrée ou tu fabriques en relation intercuspidation maximale? C'est impossible de le faire en intercuspidation maximum. Quand tu mets une gouttière, tu perds les contacts dentaires. Donc une gouttière occlusale, c'est toujours en relation centrée. L'intercuspidation maximum, elle n'existe que quand les patients ont les dents en contact l'une avec l'autre. Quand il n'y a plus de contact entre les dents, c'est automatiquement la relation centrée. Donc la question ne se pose même pas. Thì đối với những trường hợp mà làm cái mảng nhai thì về mặt nguyên tắc
Thì khi làm mảng nhai thì chúng ta không câu hỏi đặt ra là liệu rằng chúng ta làm mảng nhai ở trên tư thế là sử dụng tư thế nào, có phải là sử dụng tư thế tương quan trung tâm hay là không, đúng không ạ? Thì về mặt nguyên tắc khi chúng ta làm mảng nhai chúng ta bắt buộc phải làm ở trên tư thế tương quan trung tâm, bởi vì khi mà hai hàm răng ở nhả khớp ấy thì chúng ta chỉ có thể xác định được cái tư thế tương quan trung tâm mà thôi, đúng không ạ? Thế nên chính vì vậy mà khi chúng ta làm nhả khớp, làm cái mảng nhai bắt buộc chúng ta phải làm ở trên tư thế tương quan trung tâm. Còn câu hỏi gì nữa em nhỉ? Tiêu chí mảng nhai nào là tốt ạ? Một câu hỏi tiếp theo đấy là làm cái mảng tiêu chí như nào là cái mảng nhai thì là tốt. Il y a d'autres questions pour la gouttière Busan. Il y a des critères qui nous donnent des bons gouttières. Les critères. Critères. Le critère principal, c'est que la gouttière elle doit être faite en résine rigide, dure. Elle doit être réglée en relation centrée, avec des contacts simultanés à gauche et à droite, et permettre une certaine liberté pour le patient. Donc ça ne doit pas être une gouttière qui est indentée, elle doit laisser de la liberté au patient. Thì cái tiêu chuẩn một cái mảng nhai mà làm tốt đấy là cái mảng nhai đấy phải được làm ở trên tư thế tương quan trung tâm, và ở trên tư thế tương quan trung tâm đấy nó phải tạo ra điểm chạm khớp đều khắp các răng ở bên phải và bên trái, đúng không ạ? Và phải làm bằng nhựa như thế. Đấy là một số các tiêu chuẩn chính. Xin mời có các bác sĩ có câu hỏi, có ai có câu hỏi nào nữa không ạ? Can you switch the light on, please? Mọi người bật hộ cái điện lên phải không? Có lẽ sang phần tiếp theo thì không biết là viện đào tạo mời Phương lên kết thúc nhỉ? Thế thì bây giờ mời hãng lên nào. Không biết là bên công ty SDS có lên phát biểu. Thì mời hãng lên phát biểu và sau đấy xin mời nhờ thầy Lê Sơn lên thay mặt viện đào tạo. Cô Phương cô nhờ thầy lên bởi vì thầy là bậc lão làng về lĩnh vực này, nhờ thầy lên có ý kiến không ạ?